Hồi hộp đánh trống ngực. Phòng và chị với yoga. Chào bạn. Nếu bạn cũng đang phải chịu đựng các chứng hồi hộp đánh trống ngực thì bạn nên sớm đi gặp bác sĩ để có được cách điều trị chính xác, phù hợp với nguyên nhân gây bệnh của bạn. Trong mọi trường hợp, nếu điều kiện sức khỏe của bạn cho phép và với sự đồng ý của bác sĩ của bạn, bạn có thể tập bài yoga mà tôi giới thiệu hôm nay. Bài tập này hoàn toàn có thể giúp cho bạn cũng như những người khác có triệu chứng hồi hộp và đánh trống ngực thường xuyên, vô cớ, nhanh chóng lấy lại được trạng thái cân bằng. Chú ý, bài tập này không dành cho những người đang bị thoát vị đĩa đệm, đặc biệt là thoát vị đĩa đệm cột sống cổ. Nào bây giờ, nếu bạn sẵn sàng, xin mời bạn cùng tập với tôi. Trước hết, chúng ta cùng nhau tập luyện trong tư thế kim cương trong thời gian tối thiểu 1 phút. Nào, ta hãy điều chỉnh tư thế cho đúng. Đẩy thắt lưng tiến về phía trước. Hai mặt trước cẳng chân, mu bàn chân hoàn toàn nằm thư giãn trên sàn. Hai tay đặt tự nhiên trên hai đầu gối, lưng, cổ và đầu thẳng tự nhiên. Mắt nhắm nhẹ nhàng. 1 phút. Hướng ý nghĩ vào từng nhịp thở chậm và sâu bằng bụng dưới, 4 pha. Bây giờ, chúng ta chuyển sang tư thế cây gậy để thực hành tư thế cái kẹp. Bạn cũng có thể xem lại tư thế cái kẹp trong yoga VB16. Hai chân duỗi thẳng, mặt dưới hai đùi, khoeo, bắp chân và gót chân nằm hoàn toàn trên sàn. Vươn thẳng cột sống lên phía trần nhà. Và sau đây chúng ta sẽ thực hiện lần lượt. Bụng ép xuống đùi, ngực ép xuống đầu gối, rồi cuối cùng là đầu sẽ nằm vào giữa hai ống quyển. Nào, hai chân duỗi thẳng, cột sống vươn dài lên cao nhất có thể, rồi trong vòng 1 phút, chúng ta sẽ vừa dướn cột sống lên cao, vừa ngả dần dần phần thân trên về phía trước cho đến khi hai tay bám được vào hai cổ chân. Chú ý, bạn hãy thực hiện quá trình này thật chậm. Cái đích không phải là việc bám tay vào cổ chân, mà nhiệm vụ của bạn phải càng vươn dài cột sống càng tốt và chủ động ngả về phía trước bằng chính cơ lưng, chứ không phải dùng tay kéo hay bất cứ sự hỗ trợ nào khác. Hai tay chỉ có việc di chuyển theo. Để tăng cường sức mạnh, bạn hãy chú ý thở đủ 4 pha, vừa mạnh vừa sâu bằng bụng dưới. Mỗi khi ở pha 2, bạn hãy đẩy mạnh thắt lưng về phía trước. Chú ý không được hạ thấp đầu trong toàn bộ quá trình này. Rồi, chúng ta đã bám hai tay vào hai cổ chân. Bây giờ, bạn hãy nắm chặt hai tay vào hai cổ chân, rồi dùng sức mạnh của hai tay và ở trong pha thở 2, dướn bụng, siết chặt cơ lưng, đẩy mạnh thắt lưng về phía trước nhiều nhất có thể. Phần trên cơ thể, tức phần ngực, đầu giữ nguyên khoảng cách so với hai chân. Ta thực hiện động tác này vài lần. Nào, ta bám hai tay vào hai chân như thế này. Bây giờ ta có 2 phút. Với sự trợ giúp của hai tay kéo mạnh vào hai bàn chân, từ từ đổ người về phía trước. Hãy cảm nhận vào phần bụng
đang từ từ ép lên hai đùi. Hai tay thay đổi vị trí để tăng cường sức kéo. Chú ý, kể cả bạn có khả năng cũng đừng thực hành động tác quá nhanh. Hãy luôn luôn nhớ nguyên tắc tập yoga là tư thế yoga không phải là cái đích đến mà chỉ là phương tiện. Có nghĩa là thông qua việc thực hành một tư thế yoga mà ta có thể hưởng được lợi ích từ nó. Mà ở đây mục đích của chúng ta là chữa bệnh chứ không phải là mục đích hoàn thành một tư thế yoga. Mặt khác, các tế bào trong cơ thể chúng ta rất cần thời gian để hoàn thành các quá trình trao đổi chất, nạp vật chất và dưỡng khí, đồng thời đào thải các chất thải và khí độc. Nếu ta vận động quá nhanh hơn tốc độ trao đổi chất của tế bào, thì bạn đã vô tình làm hại cơ thể mình. Đó là tôi mới chỉ nói đến góc độ sinh lý học của cơ thể, chứ chưa nói đến các góc độ sâu sắc và thậm chí vô hình khác của yoga, chẳng hạn sự tương tác giữa cơ thể với vũ trụ bằng nhiều kênh khác nhau, trong đó có các mối tương tác thông qua các luân xa quan trọng trên cơ thể người. Bây giờ thì ta sẽ cố gắng ép ngực lên hai đầu gối. Hai tay kéo ép chặt thắt lưng xuống dưới phía trước, khiến cho bụng luôn luôn ép chặt xuống hai đùi. Nào, bụng và ngực đã được ép lên đùi và đầu gối rồi. Bây giờ ta sẽ từ từ đẩy mặt vào giữa hai ống quyển, rồi duy trì tư thế này trong khoảng hơn chục giây. Tuy khó, nhưng bạn hãy cố gắng duy trì thở 4 pha bằng bụng dưới. Mỗi pha thở sẽ giúp chúng ta nới rộng biên độ của các giới hạn thể chất, mà đặc biệt là các giới hạn giãn lỏng của các nhóm cơ có liên quan. Bạn có thể thư giãn hai chân bằng cách này trong giây lát, như các bài Relax 1 và 2. Bây giờ, chúng ta sẽ thực hiện một tư thế quan trọng nhằm giúp cột sống vừa mạnh mẽ dẻo dai, vừa trở lại trạng thái sinh lý tự nhiên, tư thế chó ngửa mặt. Bạn có thể xem lại tư thế này trong Yoga VB19. Hai tay chống xuống sàn, hai bên sườn một cách vững chắc. Hai chân duỗi thẳng, hai đầu gối không còn nằm trên sàn nữa. Bây giờ chỉ có hai bàn tay và hai mu bàn chân tiếp xúc với mặt sàn. 30 giây, từ từ thực hiện đồng thời. Hạ thấp vùng xương mu xuống mặt sàn và ưỡn ngực, dướn cằm lên cao nhất có thể. Mắt nhìn lên trần nhà theo mức độ dướn cằm. Chúng ta hãy thực hành tư thế này thật cẩn thận, tận tâm. Chú ý, ở mỗi pha thở 2, ta cố gắng uốn cong thắt lưng, và ở pha thở 3 và 4, ta cố gắng thả vùng xương mu xuống mặt sàn nhiều nhất có thể. Chúng ta nghỉ trong một biến thể của tư thế em bé như thế này trong 30 giây. Ở đây, thay vì ưu tiên cho việc thả lỏng cơ thể rơi tự do theo chiều thẳng đứng, thì ta sẽ cố gắng kéo giãn thắt lưng và hai tay về phía trước. Luôn luôn thở 4 pha bằng bụng dưới. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện tư thế tiếp theo. Mời bạn cùng nằm xuống sàn với tôi, và chú ý cũng nằm theo cách an toàn là nghiêng người sang một bên như thế này. Chúng ta sẽ thực hiện tư thế đảo ngược trên vai. Bạn có thể xem lại tư thế đảo ngược trên vai trong Yoga VB27. Chúng ta vào tư thế đảo ngược trên vai qua tư thế cây cầu. Mời bạn cùng làm với tôi. Một phút. Cơ thể chúng ta được duy trì như thế này, không quá đổ về phía đầu, có nghĩa là
đầu của chúng ta không bị ép quá mạnh lên sàn. Đồng thời cũng không quá đổ về phía mông, có nghĩa là hai tay của chúng ta cũng không phải chống lưng một cách quá vất vả. Ở trong tư thế này, bạn hãy cảm nhận một sức ép ban đầu lên cổ và ngực. Tất nhiên là sức ép này vẫn còn tương đối nhẹ, có tác dụng giúp cho cơ thể bước đầu thích ứng với một áp lực lớn của hệ tuần hoàn đảo ngược từ phần dưới lên phần trên của cơ thể. Có thể bạn sẽ thấy ít nhiều khó chịu, nhưng với tư thế này, bạn sẽ sớm thích ứng được vì áp lực này còn nhẹ. Nào, hai tay đỡ mông xuống sàn. Từ từ nằm nghỉ trên sàn như thế này trong giây lát. Thở nhẹ nhàng bằng bụng dưới. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện tư thế cây nến trong thời gian chỉ 30 giây. Bạn có thể xem lại tư thế cây nến trong Yoga VB25. Nào, chúng ta cũng vào tư thế cây nến qua tư thế cây cầu. Bạn hãy làm theo tôi. Ba 30 giây, ta duy trì cơ thể trong tư thế này. Hai tay chống lưng một cách chắc chắn. Tuy khó, nhưng bạn hãy cố gắng thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Ta cũng thoát thế từ từ như thế này. Hai tay luôn luôn hỗ trợ hai mông để nằm trở lại trên sàn một cách an toàn. Nằm nghỉ trên sàn trong giây lát. Thở nhẹ nhàng bằng bụng dưới. Nào, cũng với cách vào thế tương tự như trên, ta thực hiện tư thế cái cày, cũng trong thời gian chỉ 30 giây. Bạn hãy làm theo tôi. Hai tay chống lưng thẳng đứng. Lần lượt đặt từng mũi chân xuống mặt sàn. Hai chân duỗi thẳng. Hai tay lần lượt vòng về phía hai bàn chân. 30 giây. Tôi biết có thể là rất khó, nhưng bạn hãy cố gắng thở bằng bụng dưới 4 pha và thở đều, chậm và sâu nhất có thể. Ở trong tư thế này, hệ thống các cơ bắp và xương khớp đang vận động rất mãnh liệt. Các hệ thống hô hấp và tuần hoàn cũng hoạt động rất tích cực. Do đó, các vận động thở 4 pha sẽ có tác dụng thúc đẩy các quá trình vận động của các hệ thống cơ quan này một cách mạnh mẽ và cực kỳ hiệu quả. Ta cũng thoát thế theo cách tương tự như trên. Nằm nghỉ trên sàn như thế này trong giây lát. Nào, để kết thúc buổi tập, chúng ta sẽ thực hành một tư thế rất đơn giản nhưng rất cần thiết để giúp cơ thể trở lại trạng thái sinh lý tự nhiên. Nào, chúng ta cùng nằm sấp chống hai khuỷu tay lên sàn. Rồi, dùng hai ức bàn tay nâng cằm. Hai bàn tay áp hai bên má. 1 phút.
Ta thả ngực rơi thõng một cách tự do xuống phía dưới. Bạn hãy cảm nhận được một sự kéo căng phía trước cổ, đồng thời với một sự uốn cong cổ về phía sau. Tư thế này sẽ giúp cho các đốt sống cổ cùng với các đĩa đệm trở về vị trí đúng và với trạng thái sinh lý tự nhiên. Nếu thiếu tư thế này, ngày hôm sau rất có thể bạn sẽ bị đau nhức mỏi phần trên cơ thể. Do đó, bạn hãy chú ý tập tư thế này thật tốt trước khi kết thúc buổi tập. Tiếp theo là một biến thể của tư thế cá sấu, cũng trong thời gian 1 phút. Bạn cũng có thể xem lại tư thế cá sấu trong yoga VB45. Ở đây, ta có thể đặt trán lên hai bắp tay để tiếp tục duy trì phần nào trạng thái uốn cong cổ về phía sau từ tư thế trước trong giây lát. Luôn luôn chú ý thở chậm, sâu và mạnh mẽ bằng bụng dưới 4 pha. Rồi, bạn cũng có thể đặt trán xuống sàn một cách thoải mái nhất, vẫn luôn luôn thở theo cách trên. Và cuối cùng là việc nằm nghỉ trên sàn như thế này. Bạn hãy tìm cách buông lỏng toàn bộ cơ thể, cả thể xác và tâm trí. Bạn nằm nghỉ như vậy trong bao lâu tùy ý bạn. Chúc bạn tập tốt, nhanh chóng mạnh khỏe trở lại. Tạm biệt và hẹn gặp lại.